Mỗi đêm khuya, người góa phụ thường cầm chày giặt đồ, không chỉ làm ướt cả người, mà còn cúi lưng lúc đưa tới lúc lại đưa lui. Lúc này chỉ cần có bất kỳ tiếng động nào đều khiến cơ thể bà ấy căng cứng, theo bản năng nắm chặt chày giặt đồ. Hóa ra là Trần Môn Thị, một góa phụ nơi khác đến ở nhờ suốt 3 năm qua, đang cúi người vào quần áo. Chiếc áo sơ mi hoa nhí bị nước giếng làm ướt đẫm, làm lộ rõ những đường nét phong trần. Trong ánh mắt tràn ngập vẻ kinh hãi. Ngôi sân này là nơi nương thân duy nhất của bà ấy. Bà ấy tuyệt đối không cho phép bất kỳ ai cướp mất. Ánh mắt của Tiêu Đông bình thản lướt qua khuôn mặt bà ấy, cùng đôi bàn tay đang nắm chặt chiếc chày, cuối cùng dừng lại trên lớp áo quần ướt đẫm. Nhà của cha tôi đã về rồi. Tiêu Đông Mai đang nói chuyện. Sau khi đảo mắt nhìn quanh sân, anh đi thẳng về phía căn phòng phụ bỏ hoang ở phía đông, nơi có cửa sổ bị hỏng và bản lề cửa bị lệch. Anh đẩy cửa bước vào, một luồng bụi bặm nồng nặc cùng mùi ẩm mốc xộc thẳng vào mặt. Tiêu Đông chẳng hề nhíu mày lấy một cái mà bước vào trong. Trần Mai ở trong nhà chính trằn trọc khó ngủ. Cô không biết người đàn ông vừa đi lính về này tính tình ra sao, cũng không biết ngày mai anh ta sẽ đối xử với mình thế nào, là sẽ đuổi mình đi hay là... Trần Mai không dám nghĩ tiếp nữa. Một âm thanh rõ một từ phòng bên cạnh truyền tới. Anh ta đói rồi. Cô nhớ lại buổi chiều, lúc Tiêu Đông đeo chiếc túi vải bạt xẹp lép trở về nhà, nhớ lại tờ giấy niêm phong chói mắt trên cửa nhà chính của anh. Người đàn ông này đi lính trở về, sao đến một bữa cơm no cũng không có mà ăn. Một chút không đành lòng khẽ nảy sinh trong lòng cô. Nhưng ngay sau đó cô lại cảnh giác. Bản thân mình cũng là một góa phụ, sống nay chết mai, lấy đâu ra dư giả mà đi thương cảm cho người khác. Vạn nhất anh ta là người xấu thì sao? Nhưng tiếng bụng kêu ngục kia cứ như mọc chân vậy, cứ tợn chui vào tai cô. Cô bật dậy khỏi giường, rón rén đi vào bếp, lấy từ trong hũ sành ra một cái bánh bao ngô lạnh ngắt và con đá. Đây là bữa sáng ngày mai của cô. Cô bóp chặt chiếc bánh bao ngô đó, đứng trong bóng tối rất lâu, cuối cùng vẫn cắn răng đi đến trước cửa phòng phụ, đem chiếc bánh bao ngô lạnh lẽo đó nhét qua khe cửa rộng bên dưới tấm ván cửa. Ăn xong thì biến đi, ở đây không có chỗ cho anh đâu. Nói xong, cô chạy trốn về phòng mình như đang tẩu thoát, lưng tựa chặt vào cửa, tim đập thình thịch. Tiêu Đông ngồi trong bóng tối không nhúc nhích, anh có thể nghe ra sự run rẩy trong giọng nói ấy. Một lúc sau anh mới đưa chiếc bánh bao ngô lên miệng, cắn một miếng thật mạnh, nuốt chửng chiếc bánh bao ngô chỉ trong vài miếng. Tiếng bụng kêu ngục cuối cùng cũng dừng lại. Tiêu Đông tựa vào bức tường lạnh lẽo. Ngôi nhà này họ Tiêu. Hóa ra Tiêu Đông vừa mới xuất ngũ trở về, ở tuổi 24, gương mặt đã được sương gió khắc họa nên những đường nét góc cạnh, ánh mắt sâu thẳm như một giếng khơi, không một chút gợn sóng, mà cánh cửa ngôi nhà anh từng thuộc về lại bị một chiếc khóa lớn khóa chặt. Trên cánh cửa là một tờ giấy niêm phong đã ngả vàng, kêu lạch cạch trong gió thu, như đang chế nhạo, cũng như đang tuyên cáo. Anh không giận dữ, cũng chẳng gào thét, chỉ đưa tay ra, dùng đầu ngón tay đầy vết chai sạn trên tờ giấy niêm phong thô ráp đó, nhẹ nhàng vuốt ve một chút, động tác rất nhẹ, rất chậm, như muốn khắc sâu nỗi nhục nhã này cùng với 3 chữ Vương Phú Quý đó vào trong dấu vân tay của mình vậy. Tiêu Đông thu tay lại, đi về phía nhà tù, chính là cảnh tượng ở đầu câu chuyện. Đúng vậy, ngôi nhà này họ Tiêu. Mình chẳng qua chỉ là một góa phụ sống nhờ nhà người khác mà thôi. Đêm đó Trần Mai không tài nào ngủ tiếp được. Ngày hôm sau, hai người chạm mặt nhau trong sân. Bầu không khí trong sân lập tức trở nên gượng gạo. Ánh mắt Trần Mai né tránh, không dám nhìn anh, trong lòng lại đang thấp thỏm. Liệu anh ấy có đuổi mình đi không? Ánh mắt của Tiêu Đông khá bình thản, anh không nói gì cả, đi thẳng đến góc sân, cầm lấy con dao săn dỉ sét, quay người chuẩn bị ra ngoài. Thấy anh định vào núi, trong lòng Trần Mai khẽ động. Đường núi khó đi lắm. Tiếng nói nhỏ như tiếng muỗi kêu. Bước chân Tiêu Đông khựng lại một chút, không quay đầu lại, sải bước đi ra khỏi cổng sân. Mình bị làm sao vậy chứ? Nhắc nhở anh ta làm gì? Anh ta chớt trong núi luôn mới tốt. Ngọn núi phía sau thôn đào hoa rừng sâu cây rậm. Tiêu Đông dựa vào ký ức loanh quanh trong núi. Anh từng là trinh sát giỏi nhất quân đội, còn là bậc thầy sinh tồn trong rừng rậm, nhưng đến đây lại có chút không quen thổ nhưỡng. Cả buổi sáng, ngoài mấy con thỏ rừng đen đùi đâm đầu vào tay, thì chẳng còn thu hoạch gì khác. Tiêu Đông theo con đường nhỏ đi về phía thôn. Chưa vào đến thôn, một tràng tiếng ồn ào đã theo gió chuyển đến. Tiêu Đông nhíu mày, bước chân vô thức nhanh hơn một chút. Chỉ thấy trước cửa nhà tổ rộn ràng một đám đông vây quanh. Kẻ xem náo nhiệt là Lý Nhị Cẩu, mang theo 2 tên đàn em mặt mày bặm trợn, 2-3 gã hung thần ác sát chặn ngay cửa. Một đôi mắt chuột đảo liên hồi trên người Trần Mai, nhấp nhúa và buồn nôn. Chị Mai à, chị xem chị kìa, một mình giữ cái sân rộng thanh thang này. Ban đêm cô đơn biết bao, chị xem chị hàng ngày thức khuya dậy sớm để làm gì? Chị bằng theo anh đây, anh bảo đảm sau này chị được ăn ngon mặc đẹp, hà tất phải chịu khổ thế này. Đúng đó, anh Cầu có thể để mắt tới chị, là phúc đức 8 đời chị tu luyện được đấy. Cái gã mặt trắng nhỏ con trong nhà chị gầy như que củi vậy, thì thỏa mãn được gì cho chị chứ? Đừng có ông cái danh hão mà bạc đãi bản thân nhé. Ngô Diên Tuệ mỗi lời nói ra đều khó nghe hơn lời trước. Dân làng xung quanh bắt đầu chỉ trỏ bàn tán. Trần Mai nắm chặt lấy chiếc chày gỗ dùng để đập quần áo. Lý Nhị Cẩu, anh ăn nói cho sạch sẽ chút đi. Con dám phun ra những lời dơ bẩn nữa, tôi sẽ không để yên cho anh đâu. Ông kia còn đanh đá gớm nhỉ? Hi hi, anh đây lại thích cái kiểu này nhất. Hôm nay sẽ cho cô thấy thế nào mới gọi là đàn ông thực thụ. Anh đừng có qua đây. Cô là một góa phụ không nơi nương tựa trong ngôi làng này, giống như bèo giạt trên mặt nước, ai cũng có thể tùy ý bắt nạt, mà những ánh mắt xung quanh chỉ lạnh lùng đứng nhìn.
Không có một ai chịu đứng ra bênh vực. Ngay khi chân của Lý Nhị Cẩu sắp sửa bước vào trong sân nhà, một giọng nói lạnh lùng bỗng vang lên. Bỏ cái móng vuốt chó của mày ra khỏi đây. Giọng nói mang theo một sự uy lực không thể nghi ngờ, khiến đám đông đang ồn ào bỗng chốc im bặt. Dân làng vô thức tản ra tạo thành một lối đi. Tao cứ tưởng là nhân vật lớn nào chứ, hóa ra là thằng mặt trắng ăn bám nhà mày đã về rồi à. Hắn nhìn Tiêu Đông từ trên xuống dưới, ánh mắt dừng lại một lát trên mấy con thỏ rừng trong tay anh. Vẻ khinh bỉ gần như hiện rõ trên mặt. Vào núi cả buổi trời mà chỉ mang về được chút đồ dính răng này thôi sao? Liệu có đủ nuôi nổi cô vợ xinh đẹp như hoa như ngọc này của mày không? Vừa nói, hắn vừa ngông cuồng giơ ngón tay ra, suýt chút nữa là chọc vào chóp mũi của Tiêu Đông. Thằng mặt trắng, nghe cho kỹ đây. Trần Mai là người phụ nữ mà lão tử đã nhắm tới. Mày mà biết điều thì tự mình cút khỏi cái sân này đi. Nếu không thì, lời còn chưa dứt, một tiếng xương gãy giòn ra đến ghê người vang lên. Ngay sau đó là một tiếng thét thảm thiết xé lòng như lợn bị rớt. Anh, tay của tôi. Tay của tôi. Không ai nhìn rõ Tiêu Đông đã ra tay như thế nào, chỉ thấy cánh tay của Lý Nhị Cẩu đã bị vặn thành một hình thù quái dị. Đây căn bản không phải là đánh nhau, mà là sự nghiền nát. Bàn chân của Tiêu Đông dẫm mạnh lên lưng của Lý Nhị Cẩu, ghi chặt cả người hắn xuống đất. Anh dỗ mắt nhìn xuống, ánh mắt không chút ấm áp. Cút hay là gãy tay, mày tự chọn đi. Cút, tôi cút ngay đây. Đám tay sai lúc này mới hoàn hồn, vừa lăn vừa bò dìu hắn ta đi, không dám ngoảnh đầu lại. Không sao rồi, Trần Mai vẫn còn siết chặt cây gậy giặt đồ, đầu ngón tay trắng bệch. Nhìn anh, nước mắt trong mắt cô vẫn chưa tan, sáng rực đến kinh người. Anh cúi người nhặt con thỏ rừng dưới đất lên, nhẹ nhàng đẩy lưng cô đi vào trong sân. Dầm một tiếng, cổng sân đóng sầm trước mặt mọi người. Bên ngoài chỉ còn lại đám dân làng ngơ ngác nhìn nhau. Tiêu Đông ném con thỏ rừng béo nhất xuống chân Trần Mai. Bánh bao ngô tối qua không thể ăn không được. Nói xong anh không thèm nhìn Trần Mai lấy một cái, đi thẳng về phía căn phòng cũ nát kia. Trần Mai sững sờ tại chỗ, cô nhìn con thỏ rừng vẫn đang giãy giụa trên đất, ngước lên nhìn người đàn ông ấy, một bóng lưng rộng lớn và khiến người ta an tâm. Nhớ lại cảnh anh vừa kéo mình ra khỏi tuyệt vọng lúc nãy, tim cô lần đầu tiên loạn nhịp. Bức tường cao trong lòng cô đối với người đàn ông này bỗng chốc nứt ra một khe hở. Cú đạp đó của Tiêu Đông không chỉ giấm nát sự kiêu ngạo của Lý Nhị Cẩu, mà còn phá vỡ sự yên bình vốn có của thôn Đào Hoa. Thanh niên đi lính về này không dễ chọc đâu. Đúng là một kẻ tàn nhẫn. Chẳng phải sao? Nhìn cái tay của Lý Nhị Cẩu kia, chập chập, chỉ một cái thôi đấy. Con đường nhỏ trước cổng nhà tổ bỗng trở nên vắng lặng, không ai dám tùy tiện lại gần. Trần Mai cũng được yên ổn 2 ngày, cô không cần bận tâm đến sự chỉ trỏ của đám đàn bà lèo. Điều đó khiến lòng cô thấy thanh thản hơn đôi chút. Rắc rối mới lại sớm ập đến. Sống dựa vào núi, Tiêu Đông ngày nào cũng lên núi, nhưng dù săn được nhiều hay ít, mấy con thỏ rừng anh mang về vốn dĩ không đủ dính răng hai người. Chủ yếu là người đàn ông này ăn quá khỏe, một bữa của anh bằng cô ăn 3 ngày. Cứ thế này thì đừng nói là ăn thịt, chút lương thực cứu mạng giấu trong vò của anh ấy đều sẽ bị anh ta ăn sạch sành xanh. Tim của Trần Mai bỗng chốc lại treo ngược lên. Mỗi khi người đàn ông trở về nhà, trên vai lại xuất hiện những thứ kỳ lạ, thậm chí làm lưng áo người đàn ông nhuốm màu. Lúc này chỉ cần dân làng nhìn thấy, sẽ đứng thành hai hàng như đón tướng quân về chiều. Đôi mắt như gắn nam châm dán chặt vào người đàn ông, như thể sợ giây sau anh ta sẽ biến mất vậy. Đây chính là hiện tượng sau khi người đàn ông săn được lợn rừng. Trời đất ơi, là Tiêu Đông kìa. Anh ta một mình đã rớt chết một con lợn rừng lớn thế này. Đây còn là người không vậy? Sức lực sao mà lớn dữ vậy trời. Những ánh mắt nghi ngờ lúc trước giờ đây đều biến thành sự kinh ngạc và khâm phục. Tiêu Đông căn bản không nghe thấy những lời bàn tán xung quanh. Anh vác con mồi trên vai, bình thản đi xuyên qua đám đông. Dân làng tự động nhường ra một lối đi, dõi mắt nhìn theo bóng anh đi xa. Vài ngày trước, Tiêu Đông lên núi chỉ có thể săn được vài con thỏ rừng, còn con lợn rừng bây giờ là nhờ kỹ năng săn bắn anh học được từ Tôn lão cục. Lần này anh không còn như rồi không đầu đâm loạn nữa, mà nhanh chóng hòa mình vào khu rừng núi này. Còn việc anh đi học săn bắn vẫn là vì số thỏ rừng săn được lần trước căn bản không đủ cho hai người dính răng. Cô góa phụ nhỏ lo lắng chút lương thực cứu mạng đang giấu sẽ bị anh ta ăn sạch. Sau khi Tiêu Đông phát hiện ra tâm tư đó mới lên núi. Tiêu Đông vác con lợn rừng đi ngang qua cửa nhà thôn trưởng Vương Phú Quý. Vợ thôn trưởng đang cùng mấy bà vợ khác cười nói trước cửa. Thấy anh đi tới, tiếng cười bỗng nhiên im bặt. Bà ta nhìn Tiêu Đông từ trên xuống dưới, ánh mắt lướt qua mái tóc ướt đẫm mồ hôi của anh, con mồi khổng lồ trên vai, cuối cùng dừng lại ở đôi giày giải phóng cũ nát kia. Ngay sau đó bà ta bĩu môi. Đàn ông không tiền có sức thì có ích gì? Chẳng phải vẫn chỉ là một tên nghèo hèn sao? Nhìn lại cái sân rách nát của hắn kia, bừa bộn chẳng khác nào cái chuồng lợn, lại còn sống chung với một góa phụ mập mờ nữa. Thật là chẳng ra làm sao. Bước chân của Tiêu Đông bỗng nhiên dừng lại, ánh mắt lạnh lùng như lưỡi dao xuyên qua bóng hoàng hôn, chĩa thẳng vào Phan Lệ Lệ. Phan Lệ Lệ bị anh nhìn đến mức thót tim, nhưng lập tức gẫn thẳng lưng, dùng ánh mắt kiêu ngạo hơn lườm ngược lại. Bà đây dù gì cũng là vợ thôn trưởng, trong cái thôn này bà còn sợ ai chứ? Tiêu Đông không nói một lời, lại tiếp tục bước đi. Tấm lưng thẳng tắp đó lại càng thêm lạnh lùng cứng cỏi hơn lúc nãy. Chinh phục ngôi làng này cứ bắt đầu từ việc chinh phục người đàn bà kiêu ngạo này đi. Tiêu Đông vác lợn rừng bước vào sân, con khối thịt to lớn đó xuống đất một tiếng âm. Trần Mai bị dọa cho dùng mình một cái sau khi nhìn rõ con quái thú với cặp nanh chìa ra ngoài. Cả người cô ngây ra. Lúc này
Cổng sân đã chật kín những dân làng nghe tin chạy đến. Từng ánh mắt nhìn qua bức tường đổ nát, chăm chú dán chặt vào con lợn rừng. Trong những năm đói kém, cái xác to lớn đó chính là hy vọng để sống sót. Trong ánh mắt họ tràn đầy sự tham lam không thể che giấu. Tiêu Đông phớt lờ những ánh mắt ngoài sân. Anh rút con dao săn mà Tôn lão cục tặng ra. Ánh đao lóe lên trong bóng hoàng hôn. Tiếng bàn tán ngoài cổng sân bỗng chốc im bặt. Chỉ thấy anh tay trái đè đầu lợn, tay phải đưa dao chuẩn xác, đâm vào chỗ mềm nơi cổ con lợn rừng. Tay vung dao xuống, mổ bụng lột ra. Động tác xẻ thịt mượt mà như nước chảy. Chưa đầy nửa canh giờ, Tiêu Đông đã phân tách con lợn rừng xong xuôi gọn gàng. Dân làng đứng xem đều ngây người ra nhìn. Trời đất, đây đâu phải là rớt lợn, đây rõ ràng là bào đinh xẻ bò mà. Mọi người nhìn bộ đao pháp của cậu ta kia, còn điêu luyện hơn cả thợ rớt lợn mấy chục năm trên thị trấn. Thằng nhóc này không chỉ có sức khỏe mà còn có bản lĩnh thực thụ đấy. Trần Mai ở bên cạnh nhìn đến ngẩn người. Cô chưa từng thấy người đàn ông nào có thể biến việc rớt lợn đầy máu me và thô kệch này mang lại một vẻ đẹp đầy sức mạnh và sự kiểm soát. Tiêu Đông lau con dao săn rồi đứng dậy. Ánh mắt anh lướt qua đống thịt lợn chất cao như núi trên phiến đá. Từ đó, anh chọn ra một chiếc chân sau béo nhất. Cổng sân bỗng vang lên tiếng xôn xao kinh ngạc. Ánh mắt của tất cả mọi người đều dán chặt vào chiếc chân sau béo ngậy đó. Yết hầu họ không tự chủ được mà chuyển động. Cô mang cái này đến cho Tôn lão cục ở đầu phía tây thôn bảo ông ấy hầm đi. Nói với ông ấy rằng đây là để cảm ơn ông. Không có sự chỉ điểm của ông ấy thì không có con lợn này đâu. Tiêu Đông đem chiếc chân sau ngon nhất tặng cho Tôn lão cục. Hành động này khiến đám đông ồn ào lập tức im bặt. Dân làng vô cùng bất ngờ, đồng thời cũng nhận ra chàng trai trẻ này là người biết ơn báo đáp. Trần Mai đứng bên cạnh, dưới sự thúc giục của Tiêu Đông, đã nhận lấy chiếc chân lợn. Dưới những ánh nhìn phức tạp của cả thôn, cô thẳng lưng rời khỏi sân. Ánh mắt Tiêu Đông chuyển sang dân làng ở cổng. Lý Lão Từ với khuôn mặt đầy nụ cười nịnh bợ tiến lại gần. Đông tử, thật là có bản lĩnh, anh đã làm rạng danh thôn Đào Hoa chúng ta rồi. Anh xem, hai nhà chúng ta sống cũng không xa nhau. Nhị cẩu, chuyện đó là do nó không hiểu chuyện. Tôi về nhất định sẽ dạy dỗ nó. Hay là chỗ thịt này cũng chia cho nhà tôi một miếng, để hưởng chút lộc nhẹ. Ánh mắt Tiêu Đông lập tức trở nên lạnh lẽo. Anh im lặng nhìn chằm chằm vào ông ta. Lý Lão Tứ bị nhìn đến mức sởn gai ốc, nụ cười cứng đờ trên mặt. Thịt của nhà tôi không phải ai cũng có thể ăn được. Câu nói này như một đòn giáng mạnh. Lý Lão Tứ lập tức đỏ mặt tía tai, sau đó lại trở nên tái mét bất an. Lý Lão Tứ như được đại xá, chật vật chen qua đám đông mà chạy. Lúc này ai cũng hiểu ra rồi. Muốn chiếm hời từ Tiêu Đông ư? Mơ đi nhé. Giải tán hết đi. Số thịt này chia thế nào? Trong lòng tôi đã có tính toán rồi. Câu nói này của Tiêu Đông đã âm thầm đoạt lấy quyền phân chia lương thực của thôn từ tay thôn trưởng. Dân làng nhìn nhau ngơ ngác, mỗi người đều mang theo tâm tư riêng. Nhiều người hơn nảy sinh lòng kính sợ thực sự. Đám đông dần tản đi, nhưng câu chuyện về Tiêu Đông và con lợn này như mọc thêm chân, tức khắc truyền khắp cả thôn. Cuối cùng trong sân cũng yên tĩnh lại. Tiêu Đông xẻ xong miếng thịt cuối cùng. Trong sân nồng nặc mùi máu tanh không tan. Anh đứng giữa sân, nhìn về phía nhà thôn trưởng, ánh mắt trầm u. Tiếng hừ lạnh khinh miệt của người đàn bà đó dường như vẫn còn vang vọng bên tai. Anh đem mấy chục cân thịt tươi còn lại chia thành từng phần, dùng dây cỏ buộc lại từng phần. Anh định làm gì vậy? Anh không thèm ngẩng đầu lên. Chia thịt. Chia cho ai? Trong thôn những nhà nào có cuộc sống khổ nhất, người lại thật thà nhất? Cô không ngờ Tiêu Đông lại hỏi chuyện này. Trong đầu tức khắc hiện lên mấy khuôn mặt vàng vọt gầy gò. Trương bà ở đầu phía nam thôn, con trai lên nồi hái thuốc ngã mất năm kia. Chỉ còn bà ấy và đứa cháu gái nhỏ, bữa đói bữa no. Còn nữa, con nhà Lưu Tam Thúc, nhà chú ấy có 5 đứa trẻ, vợ lại đau ốm quanh năm. Trong nhà từ lâu đã chẳng còn gì ăn. Còn nữa, Trần Mai một hơi kể ra 4-5 hộ gia đình, đều là những người nghèo nhất, bị xem thường nhất, những người mà ngày thường đến nói to cũng chẳng dám. Anh gật đầu, xách mấy phần thịt đã buộc xong đi ra ngoài sân. Trong nhà đi. Anh để lại 3 chữ. Bóng người loáng cái đã tan vào màn đêm. Tiêu Đông đứng trước cửa, có thể nghe thấy tiếng đứa bé gái bên trong vì đói. Bà rên hừ hừ. Anh giơ tay khẽ gõ cửa. Ai đó? Tôi, Tiêu Đông. Tiếng trong phòng đột nhiên im bặt. Qua một lúc lâu, cửa mới kéo kẹt mở ra một khe nhỏ. Khuôn mặt hốc hác, gầy gò của Trương bà thò ra từ sau. Trong đôi mắt đục ngầu tràn đầy sự kinh hoàng và bất an. Đông Từ à, bà lão này có việc gì mà cháu tìm vậy? Nắm mất mùa, giữa đêm hung thần có thể một tay đánh rớt lợn rừng tìm đến tận cửa. Bảo sao bà ấy không sợ cho được. Tiêu Đông không nói nhiều, trực tiếp đưa phần thịt trong tay qua. Thím cầm lấy hầm cho bọn trẻ ăn đi. Bà nhìn miếng thịt lợn lớn vẫn còn dính máu, cả người sững sờ, đôi môi khô khốc run rẩy, không nói nên lời. Tiêu Đông trực tiếp ấn miếng thịt vào lòng bà ấy. Sức nặng trĩu cùng cảm giác ấm nóng đó khiến Trương bà cuối cùng cũng sực tỉnh. Bà lão vậy mà quỳ sụp xuống, nước mắt lã chã rơi. Đông Tử, cháu đúng là đã cứu mạng hai bà cháu già này rồi. Cháu chính là Bồ Tát sống của nhà bà. Tiêu Đông nhíu mày. Thím đừng làm vậy, mau đi nấu cơm đi. Anh lẳng lặng đi về phía nhà tiếp theo. Phía sau vang lên tiếng nức nở kìm nén của Trương bà. Cảnh tượng tương tự lại diễn ra trước cửa mấy hộ gia đình khốn khổ nhất trong thôn.
không lời nói, không khách sáo, đối với những người đang vật lộn bên bờ vực sinh tồn này. Vậy cân thịt này còn nặng ký hơn ngàn lời nói. Khi màn đêm buông xuống, trên nóc nhà của những hộ nghèo khổ nhất lại tỏa ra mùi thịt thơm đã lâu không thấy. Mùi hương này như những cây kim nhỏ, đâm vào lòng những kẻ không được chia thịt, cũng giống như những cái tát vang dội và thẳng vào mặt thôn trưởng Vương Phú Quý. Phản rồi, phản rồi. Cái thằng danh con đó, lấy tư cách gì mà đòi chia thịt trong thôn? Ai cho nó cái gan đó hả? Chẳng phải sao, anh Phú Quý, thằng nhóc này rõ ràng là không coi anh ra gì. Muốn tự mình lập uy sao? Phan Lệ Lệ mấp máy mắt, khóe miệng lại nở nụ cười khinh bỉ quen thuộc. Chỉ dựa vào mấy miếng thịt để mua chuộc mấy kẻ nghèo hèn thì làm nên trò trống gì? Đợi chúng ăn xong bữa này đã. Chẳng phải cuối cùng cũng phải ngoan ngoãn đến cầu xin Phú Quý nhà chúng ta sao? Ăn xong, Tiêu Đông đứng dậy, chuẩn bị về phòng. Cửa sân bị ai đó gõ nhẹ. Đứng ở cửa là Lưu Tam Thúc, người đàn ông có vợ và 5 đứa con ở nhà, vốn là người quanh năm đau ồm. Chú ấy không nói gì, chỉ đưa một chiếc giỏ rách đựng hơn chục quả trứng vào tay Tiêu Đông. Sau đó bộp một tiếng quỳ xuống đất, dập đầu một cái thật mạnh. Mỗi ngày người đàn ông đều làm lụng trong sân, người phụ nữ thì run rẩy trốn trong góc tường, còn thỉnh thoảng lại tự nhủ không được xung động, không được xung động. Giây tiếp theo, anh ấy giống như một con mãnh hổ bị chọc giận hoàn toàn, lao nhanh về phía có âm thanh phát ra. Nguồn âm thanh chính là từ nhà Trương Tín Phương. Hóa ra người phụ nữ này lại bị bắt nạt đến mức ngã quỵ không dậy nổi, còn Tiêu Đông thì lao tới muốn cứu cô ấy. Nếu nhà tổ của Tiêu Đông bị coi là cũ nát, thì nơi đây chính là sự tuyệt vọng hiện hữu. Tường đất đầy vết nứt, mái tranh khó che nổi mưa gió. Trong nhà trống hua trống hoa, vài món đồ nội thất ít ỏi thì hư hỏng nặng. Tài sản duy nhất là nửa hũ gạo lứt cứu mạng ở trong góc. Trương Tín Phương quỳ trên đất, cẩn thận đem hũ sành giấu vào góc tối nhất dưới gầm giường, rồi dùng những tấm gỗ mục che chắn kỹ càng. Lúc này cửa bỗng nhiên bị đá văng ra, một mùi rượu rẻ tiền nồng nặc hòa lẫn với mùi mồ hôi chua lét của kẻ nhiều ngày không tắm ngay lập tức tràn ngập khắp căn phòng, khiến người ta buồn nôn. Trương Tín Phương sợ đến mức run bắn người, trong mắt đầy vẻ sợ hãi. Tiền đâu? Tiền trong nhà đâu rồi? Trương Tín Phương rụt cổ lại phía sau, giọng nhỏ như tiếng muỗi kêu, mang theo sự run rẩy rõ rệt. Không, không còn tiền nữa. Trong nhà sớm đã chẳng còn đồng nào rồi. Cô nói láo. Trước khi ta ra khỏi cửa chẳng phải vẫn còn mấy đồng sao? Trương Tín Phương bị siết đến mức không thở nổi, gương mặt đỏ bừng lên. Đó là tiền để mua muối mà. Lý Tam căn bản không thèm nghe cô ấy giải thích, hắn như một con dã thú phát điên đẩy mạnh cô ấy ra, bắt đầu lục lọi điên cuồng trong phòng. Cái bàn nát bị hắn đá cho tan tành. Khi hắn phát hiện dưới gầm giường có một tấm ván gỗ, đôi mắt hắn sáng rực lên. Hắn mạnh tay lôi cái hũ đất đó ra, thấy bên trong đầy dãy ruồi nhặng. Hắn sững người lại một lúc, ngay sau đó cơn giận dữ lại càng bùng lên. Cô dám giấu lương thực ở nhà sao? Hắn bê cái hũ đất lên, đổ hết gạo ra sàn nhà. Giống như một con chó hoang, hắn bò trên mặt đất bới tung đống gạo, hy vọng có thể tìm thấy tiền giấy được giấu bên trong, nhưng lại phát hiện chẳng có lấy một đồng xu nào. Đôi mắt của Lý Tam dần hằn lên những tia máu. Hắn đột ngột ngẩng đầu lên, ánh mắt đỏ ngầu như một con rắn độc, nhìn chằm chằm vào Trương Tín Phương đang co rúm trong góc tường. Cô quỳ xuống ôm chặt lấy chân Lý Tam, dập đầu van xin, nước mắt thấm đẫm cả nền đất. Nhưng lòng dạ gã đàn ông này đã sớm lạnh giá rồi. Hắn vung chân đá thẳng. Trương Tín Phương thấy mắt tối sầm lại. Khoảnh khắc này, thế giới của cô biến thành một màu đỏ của máu. Thế nhưng hành động của Lý Tam vẫn chưa dừng lại. Cái loại gà không biết đẻ trứng này, ăn của ta, uống của ta, mà còn dám giấu đồ với ta sao? Những lời lẽ thô thiển xen lẫn cùng những cú đấm đá liên tiếp. Cô đến cả sức để cầu xin cũng không còn nữa. Tiếng động yếu ớt từ ngôi nhà đã làm kinh động đến hàng xóm. Một cánh cửa sổ lặng lẽ đẩy ra một khe hở, nhưng sau khi thấy bộ dạng điên cuồng của Lý Tam, khe hở đó lập tức bị đóng sập lại vì sợ hãi. Tiếp theo đó là tiếng chốt cửa cài chặt. Âm thanh đó giống như một ổ khóa lạnh lẽo, khóa chặt hoàn toàn niềm hy vọng cuối cùng trong lòng Trương Tín Phương. Ở trong cái ngôi làng này, chồng dạy bảo vợ là chuyện đương nhiên. Chẳng có ai đến cứu cô đâu. Sự tuyệt vọng như thủy triều nhấn chìm lấy cô. Cô đã từ bỏ sự kháng cự. Bản năng cơ thể khiến cô dùng hết chút sức lực cuối cùng. Từ tận sâu trong cổ họng thốt ra một tiếng rên, tiếng hét thảm thiết đến biến giọng. Anh ngẩng đầu lên, đôi mắt sâu thẳm ấy hơi nheo lại. Nhưng tai lắng nghe, trong gió thoảng lại một tiếng khóc than yếu ớt. Tiêu Đông lập tức bắt được sự tuyệt vọng trong âm thanh đó. Là một người từng lăn lộn trong làn tên mũi đạn, anh quá quen thuộc với loại âm thanh này. Đó là tín hiệu cầu cứu phát ra khi con người ta lâm vào cảnh cực kỳ đau đớn. Trần Mai cũng đã nghe thấy, mặt cô bỗng chốc trắng bệch đi. Âm thanh đó truyền đến từ nhà Trương Tín Phương. Chắc chắn là Lý Tam, hắn hễ thô bạc là lại đem vợ ra chút giận. Thật không phải là con người mà, thật là tạo nghiệp. Miệng cô nói vậy, nhưng chân thì chẳng hề nhúc nhích lấy một phân, ngược lại còn theo bản năng mà thụt lùi vào trong nhà. Tiêu Đông, anh đừng có bốc đồng. Đó là chuyện của vợ chồng nhà người ta, người ngoài không can thiệp vào được đâu. Tên Lý Tam đó đúng là một con chó điên. Chọc vào hắn thì không có kết cục tốt đẹp đâu. Anh ném con dao săn trong tay xuống. Con dao vừa được anh mài sắc đến mức thổi tóc đứt sợi, cứ thế cắm phập xuống nền đất bùn bên cạnh phiến đá mài. Chuôi dao tự rung lên bần bật. Giây tiếp theo, cả người anh giống như một con mãnh thú bị chọc giận hoàn toàn, lao thẳng về phía tiếng khóc đang phát ra. Và thế là xuất hiện cảnh tượng lúc ban đầu. Tiếng khóc trong gió. Là ai? Hay sẽ gây ra rắc rối gì? Lúc này tất cả đều không còn quan trọng nữa. Tiếng than khóc tuyệt vọng đó như một cây kim thép nung đỏ, đâm chuẩn xác vào dây thần kinh nhạy cảm nhất của anh với tư cách là một quân nhân. Bảo vệ kẻ yếu không phải là một sự lựa chọn, mà là bản năng đã khắc sâu vào linh hồn. Gió thu rít gào lướt qua gò má.
Nhưng anh chẳng cảm thấy gì cả. Mọi giác quan đều căng ra như dây cung, chỉ khóa chặt vào bóng dáng đang dần yếu đi trong gió. Tiếng bước chân nặng nề và dồn dập này, giống như tiếng trống trận làm chấn động ngôi làng tĩnh mịch. Anh dừng lại trước cánh cửa mục nát lung lay sắp đổ. Tiếng đập phá đồ đạc trong nhà lọt hết vào tai anh. Cùng với tiếng kêu của người phụ nữ ngày một yếu dần, có thể nghe thấy rõ ràng. Sau một cú đánh mạnh nữa, mọi âm thanh đột ngột dừng lại. Giây tiếp theo, anh lao tới như một cuộc pháo công phá. Âm âm như cánh cửa mục nát tan tành trong tiếng nổ lớn. Bóng dáng vạm vỡ của Tiêu Đông đứng ngược sáng ở cửa. Trong phòng nồng nặc mùi rượu, mùi hôi và mùi máu tanh tưởi xộc thẳng vào mũi, khiến bụng dạ anh đảo lộn. Lý Tam đang giơ chân lên vẫn chưa kịp hạ xuống. Sự hung bạo trên mặt đã bị thay thế bằng vẻ kinh hãi. Dưới chân hắn, Trương Tín Phương có quắc trên nền đất như một miếng rỉa rách, khắp người bầm tím, chỉ còn hơi thở yếu ớt chứng minh cô ấy vẫn còn sống. Ánh mắt Tiêu Đông từ từ chuyển từ cô ấy sang Lý Tam. Ánh mắt lạnh lẽo như đất đóng băng, mang theo khí thế có thể làm đông cứng linh hồn, khiến cái đầu say khướt của Lý Tam lập tức tỉnh táo. Nỗi sợ hãi từ bản năng bóp nghẹt cổ họng hắn. Người đàn ông ở cửa không làm gì cả, nhưng còn đáng sợ hơn cả dã thú hung dữ nhất trong núi. Nỗi sợ hãi của Lý Tam thoáng qua, rượu và sự ngang ngược lại chiếm ưu thế. Hắn vồ lấy cái ghế hỏng lao về phía Tiêu Đông. Dám lo chuyện bao đồng của lão tử à? Thân hình Tiêu Đông khẽ lay động, mọi người chỉ thấy trước mắt nhòe đi. Một cú đá hiểm hóc trúng ngay cổ tay Lý Tam. Không đợi tiếng thét vang lên, đòn trỏ của Tiêu Đông đã giáng mạnh vào xương sườn hông của hắn. Lý Tam không người như con tôm, ngay sau đó là một cú lên gối trực diện. Bốc một tiếng trúng ngay sống mũi, Lý Tam như một bao tải rách bay ngược ra ngoài, ngã xuống đất bất tỉnh nhân sự. Toàn bộ quá trình chưa đầy 3 giây, trong phòng cuối cùng cũng yên tĩnh lại. Anh ngồi thụp xuống, ngón tay khẽ chạm vào động mạch cảnh của cô. Mạch đập yếu nhưng vẫn ổn định. Anh nhẹ nhàng chỉnh lại áo quần bị xé rách của cô, cẩn thận che đi những vết bầm tím. Không thể để cô ấy ở lại địa ngục này thêm nữa. Anh cúi xuống, một tay đỡ sau gáy, một tay luồn qua khuỷu chân, dứt khoát bế ngang người phụ nữ nhẹ như lông hồng. Lên, anh muốn đưa cô ấy về nhà, về ngôi nhà của họ Tiêu kia. Trời đất ơi, đó là Tiêu Đông. Anh ấy đang bế ai trong lòng vậy? Là Trương Tín Phương. Anh ấy thực sự bế người đi rồi sao? Mẹ ơi, đánh chồng người ta xong, con bế luôn cả vợ người ta đi mất. Chuyện này cũng quá bá đạo rồi. Con chó điên Lý Tam kia chắc chắn sẽ liều mạng với anh ta cho xem. Liều mạng gì chứ? Bà không thấy động tĩnh vừa rồi à? Lý Tam chắc là bị anh ta đánh chết rồi. Những tiếng xì xầm bàn như vô số con ruồi bay loạn vò ve, lượn lờ trên bầu trời ngôi làng. Tiêu Đông phớt lờ tất cả những điều đó. Anh chính là muốn dùng cách trực tiếp nhất, bá đạo nhất, để tuyên bố với ngôi làng đã mục nát này một quy tắc mới. Người mà Tiêu Đông anh muốn bảo vệ thì không ai động vào được. Khi về đến nhà cũ họ Tiêu, Trần Mai, cả người sững sờ đứng chôn chân tại đó. Ba người cứ thế đứng trong sân, tạo thành một thể tam giác kỳ quặc và căng thẳng. Đổ nước nóng đi, giọng anh không lớn, nhưng lại mang khẩu khí ra lệnh trên chiến trường, không cho phép ai phản bác. Anh ta đang ra lệnh cho mình sao? Dựa vào cái gì chứ? Trong ngoài cái nhà này tôi đã trông nom 3 năm trời. Từng ngọn cỏ nhành cây trong sân đều do tự tay tôi chăm chút. Giờ anh ta lại ra dáng chủ nhân, chẳng thèm chào hỏi một tiếng đã mang một người phụ nữ khác về. Anh ta coi nơi này là gì chứ? Nhà tình thương chắc. Nắm đấm của Trần Mai siết chặt trong ống tay áo. Nhưng khi thấy Trương Tín Phương nhắm nghiền đôi mắt, như thể có thể tắt thở bất cứ lúc nào, cơn giận trong lòng cô bỗng chốc vơi đi quá nửa. Thôi bỏ đi, đều là phận nữ nhi, đều đang phải vật lộn trong cái thế đạo ăn thịt người này. Còn nữa, lấy bình rượu mạnh dầu dưới gầm giường ra đây, tìm thêm ít vải sạch nữa. Giọng của Tiêu Đông cắt ngang dòng suy nghĩ của cô. Anh cũng chẳng buồn để tâm xem cô sẽ phản ứng thế nào. Trương Tín Phương đi về phía gian nhà phía tây trông có vẻ sạch sẽ hơn. Trần Mai nhìn theo bóng lưng của anh, cuối cùng vẫn không nói nên lời. Con chó điên Lý Tam đó giờ vẫn đang nằm bất tỉnh nhân sự trong chính căn nhà của mình. Tiêu Đông đánh hắn thành ra thế kia, lại còn cướp người đàn bà của hắn. Mối oán này coi như kết thành thù chót rồi. Lý Tam ở trong thôn chẳng có bản lĩnh gì, nhưng mấy anh em bên nhà mẹ hắn, ai nấy đều là phường ngang ngược khó trị. Nếu bọn họ tìm tới cửa, cái gia đình khó khăn là mới yên ổn được một chút này, chẳng lẽ lại sắp không được bình yên nữa rồi sao? Cứ mỗi khi đêm về, dưới vách đá lại nhô ra một cái mông, sau đó cái mông ấy di chuyển trên vách đá như người nhện vậy. Cứ đi qua một ngọn cỏ, cái mông lại chồng lên một cái. Đột nhiên cái mông bay vọt lên, đáp xuống một bậc đá. Đúng rồi, chính là mùi này. Chính là cỏ khổ đạm và xuyên tâm liên. Hi hi, thì ra Tiêu Đông đang tìm thảo dược trên vách đá. Anh cẩn thận cho chúng vào túi vải, tay cầm cung ngắn, cả người lại hòa vào màn đêm vô tận. Chẳng mấy chốc, anh đã dừng chân trước một bụi cây nhỏ, nằm phục trong bóng tối, không hề cử động, điều chỉnh hơi thở và nhịp tim xuống mức yếu nhất, hoàn toàn hòa làm một với môi trường xung quanh. Trong tay còn nắm một viên đá. Sau đó, cánh tay từ từ kéo về phía sau, trông hệt như một cánh cung đang giương hết mức, nhiều mắt nhìn chằm chằm phía trước. Chính là lúc này, một tiếng xé gió sắc lẹm, viên đá ấy bắn ra nhanh như chớp. Một tiếng va chạm trầm đục, là một sinh vật bị đánh trúng. Giây tiếp theo, bụi rậm như một nồi nước bắt đầu sôi sục.
Thì ra Tiêu Đông đang bắt gà rừng. Anh chẳng thèm nhìn kẻ. Đen đùi bị viên đá bắn trúng chuẩn xác đến ngất xỉu. Một chiêu hổ đói vô mồi, lao thẳng về phía đàn gà đông nhất. Cả quá trình chỉ diễn ra trong mười mấy giây ngắn ngủi. Đã có thêm 3 chiến lợi phẩm vẫn còn đang giãy giụa. Có thảo dược này cùng với mấy con gà béo mầm, chắc chắn có thể cứu sống được người đàn bà ở nhà. Người đàn bà mà Tiêu Đông nói không phải là người nhà mình, mà là người vừa mới bế từ nhà người khác về. Anh cẩn thận đặt cô ấy lên giường, đưa tay thăm dò trán của Trương Tín Phương. Khuôn mặt vốn không mấy biểu cảm kia lần đầu tiên gợn lên chút sóng lòng, đôi mày nhíu chặt lại. Chuyện gì vậy? Cô ấy bị sốt cao rồi, vết thương bị viêm, người đã sốt đến mức nói mê sảng rồi. Lòng Trần Mai trùng xuống. Cô ấy rõ hơn ai hết. Trong cái thời buổi thiếu thuốc men, ăn chẳng đủ no này, một cơn sốt cao cũng có thể lấy mạng người. Giờ phải làm sao đây? Trần Mai tuy không thích người phụ nữ đột nhiên xông vào này, nhưng nhìn dáng vẻ thoi thóp của cô ấy, trong lòng vẫn thấy sợ hãi khôn nguôi. Hay là lên trấn mời thầy thuốc về nhé. Tiêu Đông không lên tiếng, chỉ đón lấy bình rượu mạnh và giải vải trong tay cô. Anh cẩn thận thấm đẫm rượu vào giải vải, cúi người bắt đầu giúp Trương Tín Phương lau rửa vết thương ở thái dương và khóe môi. Đôi bàn tay vốn quen cầm súng ấy lúc này lại mang theo sự dịu dàng như một thầy thuốc, sợ làm kinh động đến người phụ nữ đang hôn mê. Trần Mai đứng bên cạnh nhìn anh, góc nghiêng tập trung vào những gân xanh nổi lên nơi thái dương, nhất thời sững sờ. Vết thương ngoài da thì dễ xử lý, nhưng vết thương quá sâu, đã viêm nhiễm vào đến xương rồi. Chút rượu mạnh này không cầm cự được vết thương của cô ấy đâu. Nói xong, anh quay người rảo bước đi ra ngoài. Trần Mai thấy anh đi thẳng ra góc sân, bắt đầu thu dọn con dao săn và một chiếc túi vải nhỏ. Giây gót trong lòng cô như đứt phượt một tiếng. Tiêu Đông, anh điên rồi. Cô lao vào tới, dang rộng hai tay chặn cứng trước mặt Tiêu Đông. Trong mắt cô đầy vẻ kinh hoàng và không thể tin nổi. Giọng nói vì kích động mà trở nên chói tai. Trời sắp tối rồi, anh còn muốn vào núi sao? Vì một người dưng như cô ta. Anh có biết ban đêm trong núi nguy hiểm thế nào không? Lỡ như anh có chuyện gì, cái nhà này biết tính sao đây? Chúng tôi, đến lời nói của cô mới được một nửa thì miệng như bị thứ gì đó chặn lại. Nhận ra mình suýt nữa thì lỡ lời, vội vàng đổi giọng. Chúng ta khó khăn lắm mới được yên ổn 2 ngày. Anh nhất định phải gây ra chuyện tài đình mới cam tâm sao? Lồng ngực Trần Mai phập phồng dữ dội. Cô không biết mình lấy đâu ra dũng khí mà dám ngăn cản anh như vậy. Cô chỉ biết rằng không thể để anh đi. Người đàn ông vừa mới cho cô nếm trải một chút cảm giác bình yên này, không thể cứ thế vì một người phụ nữ khác mà đi mạo hiểm tính mạng như vậy. Chị Mai, chị nghe tôi nói này. Đây không phải là vì ai cả, mà là cứu mạng người. Tiêu Đông nói không nhanh, nhưng từng chữ như cây đinh đóng vào não Trần Mai. Tôi đã học qua cấp cứu trong quân đội. Tình trạng của cô ấy là nhiễm trùng vết thương cấp tính. Nếu không dùng thảo dược để kiềm chế viêm nhiễm ngay, lại không bổ sung đủ dưỡng chất để cô ấy có sức mà vượt qua, thì trước khi trời sáng, người sẽ mất thôi. Hơn nữa cơ thể cô ấy quá yếu, lại mất quá nhiều máu. Chỉ uống nước cháo thì không trụ nổi đâu. Phải ăn thịt, phải hầm canh thịt thật đặc mới kéo được mạng về. Nhưng mà cô còn muốn nói gì đó, nhưng lại nhận ra mình chẳng thốt được lời nào. Tiêu Đông không cho cô cơ hội do dự nữa. Anh đưa tay nhẹ nhàng đẩy cô sang một bên. Hành động không thể từ chối nhưng cũng không hề thô bạo. Trong nhà cho tốt, cũng trông chừng cô ấy nữa. Nước nóng trong nồi đừng để ngắt quáng. Sau đó hãy liên tục lau người cho cô ấy, lòng bàn tay, cả cổ và nách nữa, lau kỹ những chỗ đó, sẽ giúp cô ấy hạ sốt. Tôi đi rồi về ngay. Và thế là xuất hiện cảnh tượng hái thuốc trên vách đá ở đầu phim. Chờ đến khi Tiêu Đông xách gà rừng quay về thì trời đã rạng sáng. Trần Mai coi như đã thức trắng đêm. Cô đã thay mười mấy chậu nước, tay bị ngâm đến mức trắng bệch, nhăn nheo. Nhưng nhiệt độ của người nằm trên giường không hề giảm, trái lại còn ngày càng nóng hơn, nóng đến đáng sợ. Sau khi nghe thấy tiếng động ngoài cửa, cô ấy lúng túng, vội vàng lao ra sân. Anh ấy thực sự đã làm được rồi. Trong đêm tối đến quỷ cũng chẳng dám ra ngoài này. Anh ấy đã một mình vào núi, không những trở về bình an vô sự, mà còn thực sự mang được thảo dược về, thậm chí còn có cả con mồi nữa. Cô ấy sao rồi? Tiêu Đông vừa nói, vừa sải bước chân lao nhanh về phía gian nhà Tây. Anh đưa tay thăm dò trán của Trương Tín Phương, lại lật mí mắt cô ấy lên kiểm tra. Sắc mặt anh còn u ám hơn cả bầu trời bên ngoài. Không còn thời gian nữa, anh buông lại 4 chữ này, đột ngột quay người, lao vào bếp nhanh như một cơn gió. Chị Mai, nghe đây, dùng nồi lớn đun nước sôi, đem mấy vị thảo dược này, trừ phần nhện đã giã nát ra, tất cả bỏ hết vào nồi cho tôi, để lửa thật to. Nhổ lông gà nhanh lên, đây là con béo nhất. Lọc hết phần thịt ức và đùi gà ra cho tôi. Băm cho thật nhỏ, thật nhuyễn, thịt băm phải mịn đến mức tan ngay trong miệng. Vo sạch gạo, bỏ vào nồi cùng với thịt gà băm, thêm phần nước thuốc vừa sắc xong vào, ninh thành món cháo thật nhuyễn. Trần Mai hoàn toàn sững sờ, cô cảm thấy mình không phải đang ở nhà, mà giống như đang ở trên chiến trường. Còn người đàn ông trước mặt chính là vị tướng quân đang ra lệnh. Mỗi mệnh lệnh của anh đều mang theo một sức mạnh khiến người ta không thể kháng cự, khiến cô chỉ có thể phục tùng vô điều kiện theo bản năng. Cuối cùng cũng xong rồi, anh thấp giọng nói một câu, rồi cầm lấy cái bát lớn bị mẻ đã chuẩn bị sẵn, múc đầy một bát, quay người đi thẳng về phía gian nhà Tây, với một cử chỉ gần như dịu dàng, đỡ người phụ nữ trên giường vốn đã sốt đến mức hôn mê bất tỉnh, vực cô ấy dậy. Còn mình thì ngồi ghé bên mép giường, để nửa thân trên mềm nhũn vô lực của Trương Tín Phương có thể tựa vững chắc vào vòng tay rắn chắc như sắt thép của anh. Nhưng từ góc độ của Trần Mai, cảnh tượng đó giống như một cặp vợ chồng thân mật. Trái tim Trần Mai bị đâm mạnh một nhát,
Tiêu Đông dùng những ngón tay thô ráp, nhẹ nhàng bóp lấy cằm Trương Tín Phương, ngón cái hơi dùng lực trên bờ môi nứt nẻ của cô. Cậy mở ra một khe hở, anh múc một thìa cháo thịt ấm nóng, đưa vào miệng cô một cách chuẩn xác, nhưng phần lớn nước cháo lại chảy dọc theo khóe miệng ra ngoài. Nuốt xuống đi, đây là thịt đấy. Ăn vào là sẽ khỏe lại thôi. Có lẽ những lời này đã có tác dụng, hoặc có lẽ hương thịt đã đánh thức bản năng sinh tồn. Yết hầu của Trương Tín Phương khẽ chuyển động một chút. Lần này cô ấy không kháng cự nữa. Nước cháo ấm nóng từ từ trôi vào trong dạ dày. Việc đút ăn dần trở nên thuận lợi. Cuối cùng một bát cháo cũng đã cạn. Nhìn cảnh tượng Tiêu Đông chăm sóc đút ăn trong phòng, Trần Mai chỉ thấy trừng mắt khó nhìn. Cô, một người sống cùng trên danh nghĩa, lúc này lại giống như một người ngoài thừa thãi, bị ngăn cách bên ngoài cánh cửa lạnh lẽo. Sự đố kỵ giống như một dây leo độc đang mọc dại, quấn chặt lấy trái tim cô. Cánh cửa đó lại bắt đầu nhả người ra rồi, tạo thành một đám đen kịt, thỉnh thoảng phát ra vài luồng sáng chói mắt. Trong màn đêm này trông đặc biệt rợn người, mà người đàn ông lại lẳng lặng kéo then cửa ra. Sau đó anh lùi lại một bước, một đám đen kịt đập vào mắt. Ở phía trước nhất chính là mẹ chồng của người phụ nữ bị cướp về kia, một người đàn bà khắc nghiệt, gò má cao, môi mỏng dính. Bên cạnh là hộ pháp Lý Đại Tráng. Sau lưng họ còn đi theo 7-8 gã tráng niên trông chẳng hiền lành gì, tay cầm cuốc, đòn gánh, khí thế hung hổ. Nhìn cái gì mà nhìn, chính mày đã đánh em trai tao, lại còn cướp vợ nó nữa. Hôm nay nếu mày không đưa ra lời giải thích, tao sẽ đánh gãy chân mày. Đám người phía sau hắn cũng hò hét theo. Đánh gãy chân bắt hắn cúi đầu thôi, giao người ra đây. Mẹ già của Lý Tam lại càng giống như phát điên, chỉ thẳng vào mũi Tiêu Đông mà mắng chửi xối xả. Tiêu Đông chẳng thèm để ý đến những tạp âm ồn nào đó. Ánh mắt của anh chỉ dán chặt vào Lý Đại Tráng, kẻ đang gào thét hung hăng nhất. Lời giải thích, các người muốn giải thích thế nào? Giọng anh không lớn, nhưng lại truyền rõ một vào tai mỗi người. Bớt nói nhảm đi. Lý Đại Tráng bị ánh mắt bình tĩnh của Tiêu Đông hoàn toàn chọc giận rồi. Vậy thì tao sẽ cho mày xem, bọn tao muốn loại giải thích gì. Hắn gầm lên một tiếng, cậy thế đông người, vung gậy gỗ trong tay lên, hết sức bình sinh đập mạnh về phía đầu Tiêu Đông. Cây gậy này nếu mà đập chết người, chắc chắn sẽ là cái kết đầu rồi máu chảy. Tiêu Đông không lùi mà còn tiến tới. Ngay khoảnh khắc cây gậy chuẩn bị giáng xuống đầu, anh lấy một góc độ không tưởng, trong nháy mắt đã áp sát trước mặt Lý Đại Tráng. Giây tiếp theo, một sức mạnh khổng lồ không thể kháng cự truyền đến từ cổ tay hắn. Tiêu Đông hoàn toàn không có động tác thừa thãi nào. Lý Đại Tráng phát ra một tiếng kêu thê lương không giống tiếng người. Tiếng hét vang lên ngay khoảnh khắc hắn quỳ xuống đất kêu thảm. Đầu gối của Tiêu Đông giống như một chiếc búa sắt vô tình, thúc thẳng vào cằm của hắn. Đầu của Lý Đại Tráng bị sức mạnh khổng lồ này hất văng ra sau, trợn mắt lên rồi hoàn toàn ngất lịm đi. Tất cả mọi người đều bị cảnh tượng máu me trong chớp nhoáng này dọa cho hồn bay phách lạc. Còn ai nữa? Sự kiêu ngạo trên mặt mẹ già Lý Tam đã biến mất từ lâu. Một luồng khí lạnh xông thẳng từ lòng bàn chân lên đến đỉnh đầu. Xò một tiếng, chiếc cuốc trong tay một gã đàn ông vạm vỡ rơi xuống đất. Chúng tôi, họng hắn thắt lại, nói không thành lời. Ánh mắt Tiêu Đông chậm rãi lướt qua mọi người, cuối cùng dừng lại trên chiếc cuốc rơi dưới đất. Anh không nói gì cả, chỉ từ từ cúi người xuống. Hành động đơn giản này khiến những người còn lại hồn bay phách lạc. Đừng ra tay, đừng ra tay, chúng tôi đi ngay đây. Họ vứt bỏ hung khí trong tay, luống cuống vực Lý Đại Tráng đang hôn mê dậy, và bà mẹ già đang nhũng người của Lý Tam vừa lăn vừa bò chạy trốn, khác hẳn với vẻ kiêu ngạo lúc mới đến. Tiêu Đông đứng thẳng người dậy đóng cửa sân lại, hoàn toàn cách biệt với bên ngoài. Sự tĩnh lặng trong sân bị tiếng khóc xé lòng của Trương Tín Phương phá vỡ. Xong rồi, lần này xong đời thật rồi. Cô ấy ngã quỵ xuống đất, tiếng khóc tràn đầy vẻ tuyệt vọng. Cô ấy biết rõ nhà họ Lý tuyệt đối sẽ không để yên. Tai họa này đều do cô ấy mà ra. Hóa ra Trương Tín Phương vốn là dâu nhà họ Lý. Trông cô ấy là tên lưu manh nổi tiếng trong làng, bình thường chẳng làm việc gì tử tế, chỉ biết uống rượu, bài bạc và đánh vợ. Mấy ngày trước, Lý Tam lại một lần nữa ra tay với Trương Tín Phương. Lúc cô ấy thoi thóp thì được Tiêu Đông cứu và lên nồi hái thuốc cho cô uống, lúc này mới giữ lại được mạng sống. Thế nên mới có cảnh mở đầu. Nhà họ Lý tìm đến cửa, Trương Tín Phương vùng vẫy, vừa lăn vừa bò quỳ lết đến bên chân Tiêu Đông. Đông tử, lần này phải làm sao đây? Họ chắc chắn sẽ không tha cho chúng ta đâu. Họ sẽ đi báo quan bắt anh. Họ sẽ tìm thêm người đến trả thù. Cô ấy vừa khóc vừa kể lể loạn xạ, sự sợ hãi khắc sâu vào xương tủy, khiến cô ấy hoàn toàn mất đi khả năng suy nghĩ. Cuối cùng, người phụ nữ bị Lý Tam đánh đập quanh năm, bị cuộc đời dày vò, chỉ còn lại lòng tốt và sự yếu đuối kia. Trong trái tim đơn thuần của mình, đã tìm ra cách mà cô ấy cho là duy nhất giải quyết vấn đề. Một phương pháp nực cười hết chỗ nói. Đông tử, tôi xin anh vào nồi thêm chuyện nữa, hay ít thảo dược mang đến cho họ có được không? Cô ấy ngẩng đầu lên, khuôn mặt đầy nước mắt hèn mọn cầu xin chúng tôi. Cứ nói là chúng ta nhận thua rồi, chúng ta biết lỗi rồi. Chỉ cần họ có thể nguôi giận, chỉ cần họ có thể tha cho anh, bảo tôi làm gì cũng được. Tôi xin anh đấy. Câu nói này vừa thốt ra, cả sân dường như không khí cũng đông cứng lại. Trần Mai quả thực không dám tin vào tai mình. Trương Tín Phương, cô điên rồi sao? Chị ấy không thể nhịn được nữa. Đầu óc cô bị lừa đá rồi à? Chúng ta bị bọn chúng bắt nạt đến mức này, còn phải đi đưa thuốc cầu xin tha thứ sao? Cô có còn chút khí phách nào không? Bọn chúng là lũ sói dữ, cô càng yếu thế, bọn chúng sẽ càng lần tới mà cắn xé cô thôi. Cô có hiểu không?
Trần Mai tức đến mức run rẩy cả người. Trong mắt chị ấy, hành động này của Trương Tín Phương chẳng khác nào sự phản bội, càng là sỉ nhục uy thế mà Tiêu Đông vừa lập ra. Tuy nhiên, đối mặt với cơn thịnh nộ của Trần Mai và lời cầu khẩn của Trương Tín Phương, gương mặt Tiêu Đông lại không có bất kỳ biểu cảm nào. Được, tôi đi. Trần Mai hoàn toàn sững sờ, giống như bị ai đó đánh một gậy vào đầu. Cô không hiểu tại sao người đàn ông vừa rồi còn sát khí ngút trời, bá đạo đến mức vô lý như vậy. Tại sao lại đồng ý một yêu cầu hoang đường, đến mức tột cùng như thế? Nhưng Tiêu Đông không đưa ra bất kỳ lời giải thích nào cho cô ấy. Anh cầm lấy cung ngắn và túi vải ở góc tường, một lần nữa không ngoảnh đầu lại mà bước ra khỏi cổng sân. Đưa thuốc cho Lý Tam. Trong mắt Trần Mai đây là sự sỉ nhục, trong mắt Trương Tín Phương đây là sự hòa hoãn, nhưng trong binh pháp của Tiêu Đông, đây gọi là đánh vào lòng người là thượng. Trong đầu anh đã có một kế hoạch rõ ràng, và hái thuốc chỉ là bước đầu tiên của kế hoạch đó. Người phụ nữ đó bị suy kiệt quá nặng nề rồi, chỉ dựa vào canh thịt nướng để giữ mạng thì hoàn toàn không đủ. Phải dùng dược liệu để bồi bổ lại căn cơ của cô ấy. Mục tiêu thực sự của anh là tiếp cốt đan mà Tôn lão cũng từng nhắc tới. Bích Châu, loại thảo dược kỳ lạ chỉ mọc trên vách đá âm u lạnh lẽo, nghe nói có thể giúp xương gãy lành lại trong vòng nửa tháng. Thằng tiếp cốt đan này chính là thứ anh chuẩn bị cho Lý Gia Nhân, người bị đánh gãy. Vị thuốc đã chuẩn bị sẵn, cũng là bước quan trọng nhất trong toàn bộ kế hoạch của anh. Sau nửa ngày tìm kiếm, anh đã trở về với thành của Đáy Áp. Bóng dáng Tiêu Đông vừa biến mất nơi rừng sâu. Phía bên kia thôn Đào Hoa, tại nhà của thôn trưởng Vương Phú Quý, đang diễn ra một màn gào khóc thảm thiết. Ôi trời đất ơi, không còn thiên lý nữa rồi. Thằng Tiêu Đông đáng chết kia, nó muốn giết người rồi. Mẹ già của Lý Tam đang ngồi bệt dưới đất nhà Vương Phú Quý, trên nền 11 măng sạch sẽ, vừa vỗ đùi vừa gào khóc. Từng lời nói đều đầy dẫy sự oán hận. Đại tráng tội nghiệp của tôi, chỉ là đến tận cửa để nói lý lẽ, vậy mà cánh tay bị thằng xúc sinh đó bẻ gãy tơi sống luôn rồi. Xương sầu đâm cả ra ngoài rồi. Thầy thuốc bảo cái tay này em là phải mất nửa năm mới hồi phục được. Bên cạnh bà ta, mấy gã thanh niên lực lưỡng từ Lý gia cằn đến, cũng mồm năm miệng 10 thêm mắm dặm muối. Đứa nào đứa này nói như thể mình vừa đi thỉnh kinh ở Tây Thiên về vậy, trải qua 9981 kiếp nạn mới giữ được mạng từ tay đại ma đầu Tiêu Đông đó. Thôn trưởng Vương Phú Quý ngồi trên chiếc ghế bành giữa sảnh, khuôn mặt căng thẳng, sắc mặt đen như nhọ nồi. Khóc, suốt ngày chỉ biết khóc. Khóc có làm thằng Tiêu Đông chết được không? Vừa dứt lời, một bóng người uốn éo đi từ trong phòng ra. Chính là Phan Lệ Lệ. Phú Quý, chuyện này rốt cuộc ông có quản không? Tiêu Đông nó làm loạn như vậy thì mặt mũi của ủy ban thôn chúng ta để ở đâu? Trong giọng nói của Phan Lệ Lệ mang theo vẻ kiêu ngạo bẩm sinh. Hôm nay nó dám đánh người nhà họ Lý, ngày mai chẳng lẽ nó dám phá nhà phá cửa, vừa lên đầu lên cổ chúng ta luôn sao? Ánh mắt Vương Phú Quý đảo liên tục, một mưu kế hiểm độc này ra trong đầu. Ông ta vẫy vẫy tay với Phan Lệ Lệ, ra hiệu cho bà ấy ghé tai lại gần. Đợi Phan Lệ Lệ ghé sát, ông ta mới hạ thấp giọng, thêm dầu vào lửa. Lệ Lệ này, chuyện này tôi là đàn ông sức dài vai rộng, ra mặt thì không tiện lắm. Thằng Tiêu Đông đó bây giờ là một kẻ lì lợm, chúng ta không đáng để động tay động chân với hắn. Nhưng nếu bà đi thì lại khác. Trong mắt Vương Phú Quý lóe lên tia nhìn toan tính. Bà có thân phận gì chứ? Là chủ nhiệm hội phụ nữ thôn. Bà tìm hắn là đại diện cho thôn, đại diện cho tổ chức, là đi quan tâm và hòa giải mâu thuẫn cho phụ nữ. Tiêu Đông dù hắn có ở nhà, hắn còn dám đánh chủ nhiệm hội phụ nữ sao? Mắt Phan Lệ Lệ bỗng sáng rực lên. Vương Phú Quý nhìn biểu cảm của bà ta, biết thời cơ đã chín muồi, lại bồi thêm một câu: vạn nhất hắn không có nhà thì sao? Thế chẳng phải càng dễ giải quyết sao? Nhà chỉ còn lại hai người phụ nữ đó, nên dạy dỗ họ thế nào? Chẳng phải chỉ là chuyện một câu nói của bà sao? Đợi hắn quay về, gạo đã nấu thành cơm, hắn còn có thể làm gì được chứ? Hắn không thể vì hai người phụ nữ lai lịch bất minh đó mà thật sự đối đầu với ủy ban thôn chúng ta chứ. Những lời này nói trúng tim đen của Phan Lệ Lệ. Điều bà ta tận hưởng nhất chính là dùng thân phận và quy tắc để áp chế người khác. Nhìn đối phương dù hận đến nghiến răng, nhưng lại chẳng làm gì được mình, cảm giác đó thật sướng. Hừ, ông nói cũng có lý đấy. Phan Lệ Lệ đứng thẳng người, trên mặt nở nụ cười lạnh đắc ý. Đối phó với hạng chân lấm tay bùn đó thì phải dùng nào? Được rồi, việc này cứ giao cho tôi. Bà ta quay người đi vào phòng, lại soi gương cẩn thận kẻ lại lông mày, thậm chí còn bôi chút kem dưỡng lên cổ tay. Lúc này mới hài lòng bước ra ngoài. Đi với tôi xem thử hai cô kia thế nào. Khi đôi giày da đen bóng loáng của bà ta sắp bước vào cổng sân đổ nát của nhà họ Tiêu, sự đắc ý trên mặt bà ta bỗng khựng lại. Trước cổng đầy bùn lầy còn tỏa ra mùi ẩm mốc thoang thoảng. Ai cha! Phan Lệ Lệ hét lên một tiếng, chân rụt lại nhanh như chớp, khuôn mặt lộ rõ vẻ chán ghét và ghê tởm. Đây là trùng lợn à? Làm sao mà bước vào được đây? Bà ta bịt mũi, vẻ mặt đầy ghét bỏ kêu ca. Một bà hàng xóm nhiều chuyện đi theo sau bà ta, là kẻ giỏi quan sát sắc mặt nhất. Đứng đào ra đó làm gì? Con không mau đi tìm mấy viên gạch về đây để lót chân cho Phan chủ nhiệm. Trong sân, Trần Mai và Trương Tín Phương đã sớm nghe thấy động tĩnh. Khi họ nhìn thấy ở cổng, Phan Lệ Lệ đang dẫn theo một đám người không mấy thiện lành, sắc mặt hai người đều tái mét không còn giọt máu. Trương Tín Phương lại càng sợ đến mức toàn thân run rẩy, theo bản năng núp sau lưng Trần Mai, đôi bàn tay nắm chặt lấy vạt áo của cô.
Trần Mai tuy cũng sợ muốn chết, nhưng cô biết mình là người duy nhất của gia đình này lúc này, có thể làm chỗ dựa. Cô hít một hơi thật sâu, gắng gượng đứng thẳng lưng lên, đối diện với ánh mắt đầy độc địa của Phan Lệ Lệ, chắn trước mặt Trương Tín Phương. Khuấy miệng Phan Lệ Lệ chậm rãi nở một nụ cười, lạnh lùng đầy tàn nhẫn và khinh miệt. Ồ, trong sân này đúng là náo nhiệt thật đấy. Những lời này như một viên sỏi ném vào sân vườn tĩnh mịch. Nhưng cái nó khuấy động không phải là bọt nước mà là sự lạnh lẽo thấu xương. Đám dân làng tụ tập ở cổng viện, như nhận được tín hiệu sai bảo nào đó, bắt đầu chỉ trỏ vào trong sân một cách không kiêng nể. Những tiếng xì xào bàn tán vang lên khắp nơi, tiếng vo ve như vô số con ruồi đang quấy rầy bên tai. Cứ thế nhồi nhét vào đầu người ta. Cô hít một hơi thật sâu, cố gắng đè nén sự hoảng loạn và nhục nhã trong lòng, nặn ra một nụ cười gượng gạo từ kẽ răng, tiến lên đón tiếp. Phan chủ nhiệm, sao bà lại đến đây? Mau vào nhà ngồi. Giọng cô mang theo vẻ nịnh bợ khép nép. Đến chính cô cũng cảm thấy buồn nôn. Ánh mắt của Phan Lệ Lệ như hai con dao, vô cùng sắc bén. Đầu tiên là chán ghét lướt qua đống củi ẩm mốc ở góc tường, sau đó lại nhìn vào mấy bộ quần áo đang phơi trên dây, đã bạc phách vì giặt nhiều, lại còn đầy những mảnh vá chằng vá chịt. Khóe miệng nở một nụ cười khinh bỉ không chút che giấu. Sau đó vẻ mặt bà ta lập tức thay đổi, hiện lên sự xót thương chúng sinh giả tạo, diễn sâu như thể một vị cán bộ tốt, thật sự muốn đứng ra làm chủ cho dân. Thưa toàn thể bà con lối xóm, hôm nay Phan Lệ Lệ tôi đến đây không phải để tìm ai gây rắc rối. Tôi đại diện cho hội phụ nữ của thôn chúng ta, đến để quan tâm một chút đến các chị em phụ nữ đang gặp khó khăn trong cuộc sống ở thôn mình. Nói xong, thái độ của bà ta lập tức ánh mắt như chiếc đèn pha, một lần nữa khóa chặt vào Trần Mai, nhất là cô đó, em gái Trần à. Cô là một góa phụ, tuổi còn trẻ mà đã mất chồng, vất vả ngược xuôi gánh vác cái gia đình này, thủ tiết bao nhiêu năm qua, thật chẳng dễ dàng gì. Chủ nhiệm Phan, tôi không sao đâu. Giọng điệu của Phan Lệ Lệ đột ngột thay đổi, sự ấm áp giả tạo đó biến mất không dấu vết, thay vào đó là sự mỉa mai cay nghiệt sau khi lộ rõ bản chất. Bà ta cay độc nói, tôi thấy cô có chuyện đấy, mà còn là chuyện lớn nữa kìa. Cô nhìn xem cái nhà này bây giờ ra cái thể thống gì. Một gã đàn ông không rõ lai lịch dọn vào ở, bây giờ lại rước thêm một người đàn bà đã có chồng không minh bạch về đây. Cái sân này của cô sắp thành cái nhà trọ rẻ tiền cho thiên hạ rồi đấy. Ba chữ nhà trọ rẻ tiền như ba cái tát này lửa, giáng mạnh vào mặt Trần Mai. Nhưng Phan Lệ Lệ hoàn toàn không cho cô cơ hội mở miệng. Cô chính là Trương Tín Phương phải không? Giọng của Phan Lệ Lệ không cao, nhưng lại giống như một con rắn lạnh lẽo, mang theo cảm giác trơn trượt khiến người ta khó chịu, quấn chặt lấy cổ Trương Tín Phương một cách chuẩn xác. Xem cái mặt nhỏ nhắn này đi, vóc dáng này nữa, đúng là hạng người có thể mê hoặc tâm hồn đàn ông. Tiếc thay, có bộ da đẹp mà lại không đi đường chính đạo. Nụ cười giả tạo trên mặt Phan Lệ Lệ lập tức tắt ngấm, thay vào đó là sự phán xét cao ngạo và ghê tởm lạnh lùng. Tôi hỏi cô, Trương Tín Phương, chồng cô là Lý Tam có phải vì đánh nhau với người ta mà đang nằm liệt giường ở nhà không động đậy được không? Đầu óc Trương Tín Phương trống rỗng, chỉ có thể gật đầu một cách vô thức. Chồng cô bị đánh, cô không ở bên giường hầu hạ, không lo cơm bưng nước rót cho anh ta, ngược lại còn chạy đến nhà người đàn ông khác. Giọng nói của bà ta như một thanh sắt nung đỏ, khắc sâu lên lòng tự trọng của Trương Tín Phương. Cô ăn của anh ta, ở nhà anh ta, giờ còn mặc đồ của anh ta nữa. Cô nói xem cô còn biết liêm sỉ không hả? Danh tiếng thanh bạch bao đời của thôn Đào Hoa chúng ta, chẳng lẽ đều bị loại đàn bà như cô làm cho bại hoại hết sao? Phan tổ nhân nói không sai đâu, đúng là không phải con người mà. Chồng mình vừa mới mất xong thì đấy, cho dù chồng có không ra gì đi nữa, cũng không thể tìm mối khác nhanh như vậy chứ. Giờ thì hay rồi, một góa phụ với một đôi giày rách tụ lại một chỗ, thật là mất mặt quá đi. Những lời ác độc đó giống như những lưỡi dao tầm kịch độc, phóng tới từ bốn phương tám hướng, khiến Trương Tín Phương đứng hình tại chỗ, cơ thể bắt đầu run rẩy dữ dội không cách nào kiểm soát. Cô không còn đứng vững được nữa, hai chân bùn rùn, ngã quỵ xuống nền đất bùn lạnh lẽo đầy nhếch nhác. Tôi xin lỗi, tất cả đều là lỗi của tôi. Tôi sẽ đi ngay lập tức, tôi sẽ không làm liên lụy đến mọi người nữa. Cầu xin mọi người hãy tha cho họ đi, đều là lỗi của tôi cả. Cô co rúm trên mặt đất, khóc đến xé lòng. Giữa đỉnh điểm của sự ồn ào ấy, đột nhiên thời gian như ngưng động. Một bóng người không biết từ bao giờ đã âm thầm xuất hiện ở cổng sân. Ánh mắt anh xuyên thấu qua đám đông, chậm rãi bước đến một bên sân, trước những bậc đá vẫn còn tương đối sạch sẽ, đem hai túi vải đựng thảo dược trên lưng, cẩn thận đặt song song lên đó. Sau đó sải bước đi về phía giữa sân. Mẹ của Lý Tam bủn rủn chân tay, ngã ngồi mông xuống nền đất bùn lạnh lẽo, làm bắn lên một lớp bùn dơ bẩn. Tiêu Đông chẳng buồn để ý đến âm thanh nhách nhác phía sau. Anh bước đến trước mặt Trần Mai và Trương Tín Phương, dừng bước chân lại, thân hình cao lớn vạm vỡ, giống như một bức tường thành không thể phá vỡ, che chắn cho hai người phụ nữ đang run rẩy phía sau, ngăn cách tất cả những ác ý từ thế giới bên ngoài. Ánh mắt anh sắc lẹm nhắm thẳng vào kẻ đó. Từ lúc anh xuất hiện, ánh mắt ấy đã dán chặt lên người Phan Lệ Lệ, người vẫn luôn gồng mình không chịu. Ở nhà tôi náo loạn đủ chưa? Giọng nói ấy không cao nhưng lại mang theo sự nặng nề như trăng trên núi. Từng chữ một nện thẳng vào tim mỗi người trong sân. Tim Phan Lệ Lệ bỗng nhiên hững đi một nhịp ngắn ngủi. Sau đó một cơn giận dữ ngút trời vì bị thách thức trước đám đông ngay lập tức xông thẳng lên đỉnh đầu bà ta. Ta chính là người phụ nữ của thôn trưởng Vương Phú Quý, là chủ nhiệm Phan nói một là một ở thôn Đào Hoa này. Cái thằng nhóc nghèo hèn mới về nhà được mấy ngày, đến cả nhà chính cũng không được ở này. Dựa vào cái gì mà dùng cái lại giọng điệu thẩm vấn phạm nhân này để nói chuyện với ta? Hắn tưởng mình là ai chứ? Tiêu Đông, giọng Phan Lệ Lệ đột nhiên cao vút lên,
Anh bớt giở trò đó với tôi đi. Tôi hỏi anh, hôm nay tôi đại diện cho ủy ban thôn, đại diện cho thuần phong mỹ tục của thôn Đào Hoa chúng ta đến để xử lý cái chuyện mờ ám khuất tất này của nhà anh. Tôi nói loạn cái gì chứ? Tốc độ nói của bà ta cực nhanh, lời lẽ rõ ràng, như một tràng pháo liên thanh, lập tức nắm chặt ngọn cờ đạo lý trong tay mình. Nói cho anh biết, anh là một thanh niên trai tráng, lại giấu một người đàn bà có chồng trong nhà. Thế này là cái gì? Anh đang phá hoại gia đình người khác, đang bôi cho chát chấu vào mặt thôn Đào Hoa chúng ta đấy. Bà ta đưa ngón tay được chăm sóc kỹ lưỡng ra, chỉ vào hai người phụ nữ đang run rẩy sau lưng anh. Giọng nói đầy dẫy sự phán xét đạo đức từ trên cao nhìn xuống. Tôi nói cho anh biết, chuyện hôm nay anh phải cho tôi một lời giải thích thỏa đáng. Hoặc là anh giao người đàn bà này ra, để cô ta về nhà hầu hạ chồng mình cho tốt. Hoặc là bây giờ tôi lên thị trấn báo cáo ngay lập tức. Những người dân đứng ở cổng nghe thấy vậy, cũng lần lượt thấy có lý, bắt đầu kề tai nhau bàn tán xôn xao. Chủ nhiệm Phan nói đúng đấy. Lần này là Tiêu Đông không có lý rồi. Làm gì có chuyện giấu vợ người khác trong nhà mình cơ chứ? Phan Lệ Lệ nghe tiếng bàn tán xung quanh, vẻ đắc ý trên mặt lại hiện lên một lần nữa. Bà ta nhìn Tiêu Đông một cách khiêu khích, chờ đợi anh phản bác, chờ đợi anh nổi trận lôi đình, chờ đợi anh rơi vào cái bẫy ngôn từ mà mình đã giăng sẵn. Tuy nhiên, phản ứng của Tiêu Đông hoàn toàn nằm ngoài dữ liệu của bà ta. Anh không hề giận dữ, không biện minh, thậm chí đến một chút dao động cảm xúc cũng không có. Bà ta cảm thấy mình giống như một võ sĩ, dồn hết sức lực tung ra cú đấm, kết quả lại đấm vào hư không. Sự uất ức và hoảng loạn vì không có chỗ trút lực khiến bà ta gần như phát điên. Được, Tiêu Đông, được lắm. Phan Lệ Lệ tức đến mức bật cười, trên gương mặt hơi vặn vẹo vì giận dữ của bà ta nặn ra một nụ cười lạnh lẽo đầy hung tợn. Ngươi tưởng ngươi không nói lời nào thì chuyện này sẽ qua sao? Ngươi tưởng ngươi trưng ra cái bộ mặt như người chết này thì có thể dọa được ta sao? Giọng nói của bà ta lại trở nên chói tai và cao vút, giống như một nhát dao muốn rạch cọc sự im lặng như bức tường đồng vách sắt của Tiêu Đông. Ta nói cho ngươi biết, hôm nay ta đến đây là đại diện cho quy củ của thôn Đào Hoa chúng ta. Ngươi giấu vợ người khác trong nhà, đánh trọng thương chồng người ta, giờ lại đánh cả người thân đến đây để nói lý lẽ. Ngươi đúng là coi thường vương pháp, là công nhiên đối đầu với cả thôn Đào Hoa chúng ta. Bà ta chỉ tay ra nơi những người dân làng đang giướng cổ xem náo nhiệt. Mọi người nói xem, ngươi như thế này mà cứ để ở lại trong thôn, sau này chúng ta liệu còn được sống yên ổn không? Hôm nay hắn dám đánh người nhà họ Lý, ngày mai có phải hắn sẽ dám vả vào mặt tất cả chúng ta không? Bà ta quá hiểu cách thao túng những người dân làng này. Bà ta không phải đang hỏi ý kiến của họ, mà là đang ra lệnh cho họ, bảo bọn họ phải suy nghĩ thế nào. Phan Lệ Lệ đắc ý nhìn tất cả. Bà ta không tin dưới sự cô lập âm thầm này, Tiêu Đông còn có thể trụ được bao lâu đối mặt với những cáo buộc đầy gay gắt này. Tiêu Đông vẫn không hề có chút giận dữ hay ý định phản bác nào. Đúng rồi, dì Phan, đừng nói chuyện này nữa, đây đều là những chuyện vặt vãnh thôi. Tôi chỉ muốn sẵn tiện hỏi một chút, cái máy kéo của thôn chúng ta hỏng cũng gần nửa tháng rồi nhỉ? Ánh mắt lướt qua đầu Phan Lệ Lệ, nhìn những người dân thôn ở cổng viện đang giướng cổ lên xem náo nhiệt. Giọng nói không lớn nhưng đủ để mỗi người đều nghe thấy rõ ràng. Tôi nhớ đó là món đồ lớn duy nhất của thôn chúng ta. Mọi người muốn lên trấn đi chợ, bán ít trứng gà với sản vật núi rừng tích góp nửa năm qua, hay nhà ai có việc cần đi thăm họ hàng, đều trông cậy cả vào nó. Nhìn xem trời càng lúc càng lạnh, sắp vào đông rồi, nếu còn không sửa xong thì em là sẽ lỡ việc mất, phải không? Lời nói này giống như một quả bom nổ tung dưới mặt nước phẳng lặng. Đám đông vừa nãy còn đang xì xào, ngay khoảnh khắc ba chữ máy kéo lọt vào tai, liền giống như bị ấn nút im lặng tập thể. Tất cả những lời bàn tán đều đột ngột dừng lại. Phan Lệ Lệ hoàn toàn sững sờ, bà ấy cảm thấy não mình cũng giống như chiếc máy kéo hỏng kia, hoàn toàn đình trệ rồi. Bà ấy hoàn toàn không thể hiểu nổi tại sao cục diện lại có thể trong nháy mắt xảy ra sự xoay chuyển trời đất như vậy. Bà ấy há hốc mồm nhìn những người dân thôn từng tươi cười chào đón mình, lúc này lại từng người một cúi đầu, nhìn mũi chân đếm kiến, muốn giải thích, muốn quát mắng, muốn họ đứng về phía mình lần nữa. Nhưng bà ấy một chữ cũng không nói nên lời, bởi vì chuyện máy kéo là thật. Việc Vương Phú Quý vì tiết kiệm tiền mà không làm gì cũng là thật. Anh tiến lên một bước, như một ngọn núi, chắn giữa Phan Lệ Lệ và những người dân đang im lặng kia, giống như một người hòa giải thực thụ. Anh vẫy vẫy tay với mọi người. Mọi người cũng đừng kích động, đừng làm khó thím Phan. Giọng nói của anh mang một vẻ điềm tĩnh khiến người ta tin phục, phá tan bầu không khí im lặng như chớp đến nghẹt thở này. Thím Phan cũng là vì muốn tốt cho phong khí của thôn chúng ta thôi, nên bà ấy mới lặn lội đường xa đến đây để lo lắng cho tôi. Ông ấy làm gì có thời gian để quản mấy việc nhỏ nhặt như cái máy kéo chứ, có đúng không? Những lời này nghe như đang giải vây cho Phan Lệ Lệ, nhưng mỗi chữ thốt ra đều giống như một cái tát trời giáng, bốc chát đau điếng vào mặt bà ta. Mà Tiêu Đông lúc này liền xoay người lại, dùng một ánh mắt vô cùng chân thành và đầy vẻ thấu hiểu, nhìn người đàn bà đã cận kề bờ vực suy sụp kia, rồi từ tốn bồi thêm một nhát dao dịu dàng nhất, nhưng cũng là nhát dao chí mạng nhất.